So yeah, welcome to the BIM Project Managers Module 2 course, and thank you very much for attending. Xin xin chào mừng anh chị và các bạn đến với cái buổi đào tạo về BIM cho quản lý dự án. Cái phần 2 thì phần 1 này thì đã được triển khai tại cái hồi tháng 11 năm 2019. This is the agenda for today, and we'll be recapping on stage 1 and 2 of ISO 9650, as well as starting to have a focus on stage 3 of the standard, which we'll go through. Thì đây là cái agenda của cái chương trình của cái buổi hôm nay. Sẽ có một cái phần giới thiệu về tiêu chuẩn ISO 19650 và sau đó thì sẽ tập trung vào cái giai đoạn 3, đó là cái giai đoạn mà về dự thầu. So these are today's speakers. So Bin Tar is the technical lead of the BIM Technical Committee, while we also have Phil Bates will be speaking through stage 3. Myself, Peter Matthews, will be speaking through stage 1, and while Duck from Atlas will be speaking through stage 3 as well. Thì hôm nay thì chủ yếu sẽ là hai bạn Pete Matthew và Philip từ phía McDonald sẽ chia sẻ các cái nội dung về giai đoạn 3 này. Tôi là Bình thuộc văn phòng thường trực ban chỉ đạo BIM, cũng như là anh Đức từ phía Atlas sẽ hỗ trợ các bạn trong cái việc là dịch ra tiếng Anh, dịch từ tiếng Anh sang tiếng Việt. So during today's training, we will be asking you a couple of questions during the session to understand if you've got to grips with some of the content in the polls section of Slido. So we used a Slido code, and if you log on to slido.com and follow hashtag B421, you should be able to get to a page which provides you with an area for questions which will appear when we activate them. And also, we're also keen to answer any of your questions that you could think up relating to BIM and these stages. So therefore, please add in any of your questions in Vietnamese or English. We don't mind, we'll translate, and we'll also try and answer some of those during the Q&A sessions. Hôm nay thì hai bạn sẽ hỏi anh chị và các bạn một số cái câu hỏi, cũng như là anh chị và các bạn cũng có thể là hỏi đưa ra các cái câu hỏi trong chương trình thông qua Slido. Các anh chị vào slido.com nhập mã sự kiện là B421 thì là các anh chị có thể đặt câu hỏi bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt, thì những người trong chương trình sẽ hỗ trợ dịch sang tiếng Anh để các chuyên gia có thể trả lời. So a little bit of guidance for the session, but not that we've all got quite familiar with video conferencing over the last couple of months, but just to be clear, please make sure that your microphones are muted during the presentations. Please also use the Slido all the time. It's online the whole time, so please go on there and add in your questions. And also we'll try and keep ourselves speaking one at a time to be clear as possible for you guys. Oh, he's muted. Một số cái hướng dẫn trong cái việc tham gia sự kiện đào tạo online, thì để tránh làm phiền những người khác, thì trong khi mà các giảng viên trình bày thì đề nghị anh chị và các bạn thì hãy tắt tiếng micro, và cái Slido của sự kiện sẽ được mở toàn thời gian của cái sự kiện này, nên là anh chị các bạn có thể vào bất cứ lúc nào để đặt câu hỏi hoặc là tham dự vào các cái gọi là bình chọn của chương trình. Và cuối cùng là cái phần cuối, khi mà có cái phần câu hỏi và trả lời, thì anh chị các bạn cũng có thể giao lưu trực tiếp. Thế nhưng mà sẽ từng người tham gia một, thì anh chị vui lòng giơ tay hoặc là đánh câu hỏi qua Slido, hoặc là trong cái phần chat của chương trình, để tôi có thể là mở mic và anh chị các bạn có thể giao lưu. So to quickly summarize the training course,
I'm going to quickly explain that this training has been based on the Vietnam standards and guidance for BIM, which can be referenced and referenced following the training by accessing the Vietnam BIM website. ISO 19650 is an international best practice standard for the management of information using BIM. The standard is currently being translated and published in Vietnamese by the Ministry of Science and Technology in 2020. Yeah, please go ahead, Pete. To support the standards, a common BIM guide is being created that sets out how the standard can be applied to all projects, and followed by this, a number of detailed guides will be provided for each type of project within Vietnam, whether it's buildings, infrastructure, highways, all types of projects. Additionally, there'll also be a number of templates and suite of tools to be used by these projects so that they're using BIM in the same way, in the standardized ways throughout Vietnam. So I'm muting again. Đoạn này cũng dựa trên một số cái khung, các cái bộ tài liệu liên quan đến tiêu chuẩn và hướng dẫn mà bên phía ban chỉ đạo đang biên soạn. Cái nội dung đầu tiên đó là cái tiêu chuẩn ISO 19650 phần 1 và phần 2 thì hiện tại đã đang được dịch ra và đã đang lấy ý kiến của một số chuyên gia cũng như là phụ lục sau này có thể sẽ ban hành. Hiện tại cái hướng dẫn chung mà đã ban hành tại cái quyết định số 1057 ngày 11 tháng 10 năm 2017 cũng đang được cập nhật để phù hợp với lại tình hình triển khai của các dự án thí điểm cũng như là cập nhật theo các cái tiêu chuẩn hướng dẫn mới ở trên thế giới, đồng thời là biên soạn các cái hướng dẫn chi tiết, ví dụ như là về công trình dân dụng hoặc là công trình hạ tầng kỹ thuật. Ngoài ra một số cái bộ tài liệu mẫu, ví dụ như là về yêu cầu thông tin cho dự án hay là kế hoạch thực hiện BIM cũng đang được biên soạn và chúng ta sẽ có thể tham khảo trong cái khóa học lần này. Okay, so as shown in this slide, and which comes directly from ISO 19650, the standard sets out a number of key stages that a project will follow and how it deals with information management. It passes from each of these stages 1 to 8, and as a project progresses, initially as a project team and a client team, as they begin to procure suppliers, they go through design, go into construction, and eventually into project closeout and handover. Tiêu chuẩn ISO 19650 bản 2 thì có đưa ra các cái giai đoạn từ 1 cho đến 8. Như anh chị có thể nhìn thấy đây, ví dụ như là ban đầu là về đánh giá cũng như là xác định cái nhu cầu của dự án. Giai đoạn 2 là mời thầu. Thì cái phần 1 và phần 2 này thì đã được triển khai đào tạo trong cái đợt tháng 11 năm 2019. Thì trong đợt này thì sẽ làm việc về cái giai đoạn 3, tức là giai đoạn dự thầu, rồi lựa chọn cũng như là chỉ định nhà thầu và huy động. Còn cái phần 6, 7, 8 về hợp tác gọi là sản xuất các cái thông tin, ví dụ như là tạo lập mô hình thông tin công trình, vân vân, cũng như là giai đoạn 7 và giai đoạn 8 kết thúc thì sẽ được triển khai đào tạo trong cái phần 3 của cái chuỗi đào tạo này. Okay, so this training will focus on each of the individual stages, and we'll deliver a course on each of these stages. And because of such a large amount of content, we've focused on delivering them in modules. And so far, we've delivered module 1 and 2 that we delivered in November. And today we'll look at the stage 3, the tender response phase. Thì như anh chị có thể thấy đó là cái phần giai đoạn 1 và 2 thì đã được triển khai trong cái phần 1 về lập dự án và lựa chọn nhà thầu. Hôm nay chúng ta sẽ làm việc về cái giai đoạn 3, giai đoạn lựa chọn dự thầu. Okay, so moving into a quick
a recap of what was covered in stage 1 and 2, which hopefully you were there to see it before. And if not, you received the PDF from BIM and the team and also on the website. Sau đây thì các bạn sẽ tóm tắt lại một chút về cái phần 1, tức là cái giai đoạn 1 và 2 đã triển khai đào tạo vào tháng 11. Thì hy vọng là trong các anh chị mà tham dự ngày hôm nay thì chúng ta cũng sẽ có một số người đã tham dự cái đợt đào tạo đó. So the key activities in stage 1, which is referred to in the standard as the assessment and need phase, but can also be considered as the project setup phase. And these key activities are defining the project stages and the key milestones, specifying project information requirements of each stage, establish the project team roles and responsibilities, establish standards, methods and procedures, establish a common data environment to create and store information. Thì cái giai đoạn 1 nó liên quan đến cái việc là đánh giá cũng như là xác định cái nhu cầu, nhưng nó cũng tương đương với cái việc là thiết lập cái ban đầu của dự án, liên quan đến ví dụ như là xác định các cái giai đoạn và các cái mốc quan trọng của dự án, ví dụ như là khi nào thì phải đưa ra cái hồ sơ mời thầu này, hoặc là khi nào phải hoàn thành các cái hồ sơ thiết kế, vân vân. Sau đó thì xác định các cái yêu cầu về thông tin của dự án trong từng cái giai đoạn đó, rồi thì về vai trò trách nhiệm của các cái nhóm tham gia trong dự án, thiết lập các cái tiêu chuẩn, phương pháp, thủ tục để đảm bảo là thông tin nó được tạo ra một cách nhất quán, và cuối cùng là cái nội dung về môi trường dữ liệu chung để lưu trữ và quản lý cái thông tin dự án một cách thống nhất. Okay, so I'll quickly summarize each of these stages, each of these key activities for you guys. So number 1, we're talking about information delivery lifecycle and key stages and milestones. So we have to make sure that as a project, we've agreed what key milestones and key stages are going to occur and what framework of stages we're going to follow. So that's a key part to allow us to agree what information we're going to create and who's going to create that information. Thì cái phần đầu tiên đó là xác định các cái thông tin cũng như là các cái giai đoạn và các cái cột mốc quan trọng cần phải được xác định ngay từ đầu của dự án, để có thể là phân công rõ ràng xem là ai sẽ cần phải tạo ra các cái thông tin, cũng như là khi nào cần phải tạo ra cái thông tin đó. Thì anh chị các bạn cũng có thể nhìn thấy cái vòng đời của thông tin nó được chuyển giao thể hiện ở trên màn hình. So by understanding what information we want to have created by suppliers during the design, moving into construction, then eventually handing over the project, we need to establish some project information requirements for each of these stages for all suppliers to follow. And so that's the point of part 2, which is specifying and creating all of these requirements for all of the key parties involved in the project to follow. And these are referred to as project information requirements. Thì để trả lời cho cái câu hỏi mà bên phía chủ đầu tư hay là ban quản lý dự án muốn gì trong cái việc áp dụng BIM cho dự án, thì cần phải xác định những cái nội dung mà nó gọi là yêu cầu thông tin của dự án. Thì tại cái phần thứ 2 này thì nói về cái nội dung là xác định các cái yêu cầu đó như thế nào, hay là cái mối liên hệ giữa các cái yêu cầu khác nhau từ phía tổ chức hay là của dự án, là nó có cái sự liên quan như thế nào. So these documents are really key because they document all the key activities that are going to occur, who's going to be required to produce what information, what format is that information to be provided in, and what is that information going to be used for by other parties, and what teams are going to be within the project. And that leads into the third activity, which is specifying the BIM roles and responsibilities of the project, and making sure you have the key parties in place. You're specifying the right roles that you want individuals to follow, and
allocating these roles and responsibilities to key individuals that you already have planned to work on the project. And if you don't have the competencies in place, then it's a requirement to find those competencies and install a person who can deliver that information. Những cái thông tin đó thì nó trong cái yêu cầu thông tin nó sẽ xác định các cái hoạt động mà cần phải xây dựng thông tin cho cái dự án, cũng như là xác định xem là ai cần phải làm gì và vào lúc nào, thì nó sẽ dẫn đến cái phần 3, đó là về các cái vai trò và trách nhiệm. Thì trong đó sẽ xác định rõ về các cái vai trò và trách nhiệm của dự án. So number 4, what you have is standards, methods, and procedures, and this is where all of the standards that you're going to follow within this project live, and where the project information requirements reference from and draw from. So this can be things such as your naming convention, how you're naming documents, how you're producing CAD files, how you're just doing your design reviews in set procedures. All these things that you can have a standardized process that ideally your organization will have pre-existing and apply to every single project. Oh. Sao lại có người nào? Someone sharing their screen. Could you read? I'll go again. Okay. So on number 4 is around standards, methods, and procedures. So this is all the standards that your project will follow and you'll reference in your project information requirements. So these can be, as I said, CAD standards, information exchange standards, anything in there. And these actually need to be created by either the organization or that owns these projects, but also can be referenced from government level, such as the BIM steering committee, if they're available, and for all projects to try and become more standardized. Cái nội dung tiếp theo, phần thứ 4 đó là liên quan đến các cái tiêu chuẩn, các cái phương pháp và quy trình, những cái được quy định cho dự án để làm sao tất cả mọi người có thể làm việc và phối hợp với nhau để tạo ra các cái kết quả mà được yêu cầu ở trong các cái yêu cầu thông tin mà chúng ta đã xác định trong cái bước 2. Thì các cái thành phần chủ yếu của cái nội dung này đó là những cái nội dung như cái yêu cầu đặt tên chẳng hạn, làm thế nào để mọi người có thể là tìm kiếm các cái file, các cái tài liệu, hoặc là xác định rõ là bên nào là người mà tạo ra cũng như là có trách nhiệm là quản lý các cái file hay là các cái tài liệu đó, và sắp xếp các cái file đó như thế nào. Đó cũng có thể là những cái quy trình về chuyển giao thông tin, như là về cái yêu cầu cụ thể hay là cái định dạng của file, nó cần phải được quy định như thế nào, hoặc là về cái hệ thống phân loại như chúng ta đã biết, để có thể là sắp xếp được toàn bộ cái mô hình cũng như là các cái tài liệu một cách gọi là tối ưu để có thể truy cập mọi lúc. Rồi những cái quy trình thủ tục về thẩm tra, thiết kế hay là các cái tài liệu để có thể thực hiện theo các cái quy trình, và cuối cùng là cái tiêu chuẩn về xây dựng mô hình, các cái quy định ví dụ như là về cái tọa độ gốc, về cái phương hướng, các về đơn vị, vân vân. And finally, the thing that needs considering is and setting up is the common data environment. So this is the common, this is the area where all information will be kept and stored. It'll be produced and shared between all parties. And
this isn't just installing a piece of software that can do this job. This is actually configuring that software to allow all the decisions and transfer of information to occur. So it does take time to create, develop, and make sure it works and is tested. Và cái phần cuối cùng là một cái phần rất là quan trọng, đó là cái môi trường dữ liệu chung. Thì như anh chị và các bạn cũng biết, thì cái môi trường dữ liệu chung này là cái nơi mà toàn bộ các cái dữ liệu của dự án sẽ được lưu trữ và chia sẻ ở đây. Thì nó không hoàn toàn là về cái yếu tố phần mềm hay là về kỹ thuật, tại vì là có rất nhiều các cái quy trình cũng như là những cái tiêu chuẩn mà chúng ta đã thiết lập ở cái bước 4 thì nó sẽ được hiện thực hóa ở cái phần này. Chính vì thế nên là có rất nhiều các cái quy định cũng như là quy trình mà cần phải được thiết lập, chứ không phải chỉ là hoàn toàn là yếu tố là mua ở phần mềm hay là mua giải pháp là có thể là thực hiện được ngay. Okay, so key learning points from this stage are around we're able to observe and learn about project milestones, roles and responsibilities, standards, methods and procedures, and also touch on the beginnings of creating a common data environment. Thì những cái nội dung mà đã được trình bày ở cái nội dung giai đoạn 1 này, đó là tìm hiểu về những cái mốc quan trọng của dự án, hay là xác định các cái vai trò và trách nhiệm có liên quan đến BIM, tạo các cái tiêu chuẩn hay là các cái quy định, rồi quy trình, và cuối cùng là làm sao để thiết lập một cái môi trường dữ liệu chung. And by following the whole course, it allows us to develop certain key BIM deliverables, including the responsibility matrix, developing a team structure and BIM roles, the review procedure for designs, and also requirements for a common data environment. Thì khi mà tham dự cái khóa này, chúng ta sẽ có thể tạo ra được một số cái gọi là sản phẩm và hoặc là tài liệu cho dự án, ví dụ như là cái ma trận trách nhiệm, hoặc là cái cấu trúc của một cái nhóm triển khai thực hiện áp dụng BIM, cũng như là các cái vai trò ở trong nhóm đó, rồi thì một cái quy trình để rà soát, thẩm tra thiết kế, và cuối cùng là các cái yêu cầu cho một cái môi trường dữ liệu chung. Okay, so moving on to stage 2, and the key activities that need to occur in stage 2 are which is the invitation to tender stage and compiling your project setup that you've done and submitting it, creating an invitation for tender to allow appointed parties to submit their tenders. So how do you go about that invitation to stage using BIM? So what you have to do is you have to basically establish those exchange information requirements for that specific appointment. You have to assemble all your reference information together and establish your tender response requirements from the tenderers, and also compiling all the contractual documents together in one place as well. Thì cái giai đoạn 2 đó là cái giai đoạn mời thầu. Thì trong cái giai đoạn này sẽ bao gồm các cái nội dung, đó là đưa ra các cái yêu cầu thông tin trao đổi có liên quan đến cái gói thầu đó, mà chúng ta vẫn gọi là trước đây thì gọi là yêu cầu thông tin của chủ đầu tư, cũng có tên là AR. Bây giờ thì nó trong ISO 19650 thì cái AR này nó là dành riêng cho từng cái gói thầu một. Những cái nội dung mà thiết lập ở trong phần 1 sẽ được tập hợp vào trong cái hồ sơ này, rồi cũng như là tập hợp những cái thông tin về khảo sát hay là những cái thông tin mà đã có sẵn để có thể là chia sẻ cho nhà thầu, rồi đưa ra cái hồ sơ mời thầu cũng như là cái tiêu chí đánh giá, và cuối cùng là tập hợp tất cả các thông tin đó để đưa ra thành cái hồ sơ mời thầu. Okay,
And to quickly go into more detail about these stages and how you create an invitation for tender. So in the wider training course, we've actually taken an example of how you would commission a designer for a specific building project. And I'll quickly talk through some of those stages. So there's 4 elements that need to be considered. And the first one is bringing together all of your information requirements that you need that appointed party to follow, whether it's information requirements such as deadlines, which standards you wish them to follow, which information you wish them to provide you. That's what this first part is all about. Thì trong hồ sơ mời thầu đấy thì sẽ có bao gồm các cái nội dung mà tất cả những cái thông tin cần thiết mà bên phía chủ đầu tư hay là quản lý dự án muốn bên nhà thầu, tức là nhà thầu về BIM, hoặc là về các cái nội dung có liên quan, ví dụ về thiết kế nhưng mà có thiết kế trong dự án có triển khai BIM, thì tất cả những cái thông tin ví dụ như là về deadline của từng cái giai đoạn, hay là về các cái thông tin nào cần phải được bàn giao trên cái định dạng nào, thì nó sẽ được tập hợp ở trong cái yêu cầu thông tin. Okay, the second component you need to provide for a tenderer is all of the existing reference information and shared resources available on that project, and making it available for a tenderer to supply, to review and price up that project. So this will be all as-built drawings, all existing survey information, all health and safety files or existing asset manuals. That's the information that's needed to be gathered up in one place to allow a most accurate as possible price to be created by your tenderers. Ngoài những cái thông tin yêu cầu về cái dự án hiện tại thì có những cái thông tin khác mà nó như kiểu là thông tin nền mà có thể chia sẻ cho nhà thầu để họ có thể là ước lượng chính xác về những cái nội dung công việc cần phải làm, cũng như là chi phí kèm theo. Thì những cái thông tin đó có thể là các cái thông tin về hoàn công có liên quan đến dự án, hoặc là các cái thông tin dữ liệu về khảo sát, hoặc là tất cả những cái thông tin dữ liệu mà về quản lý vận hành, vân vân, mà có liên quan đến cái dự án mà chúng ta chuẩn bị tổ chức cái giai đoạn mời thầu. So thirdly is around the requirements that you're looking to see of the appointing parties' staff and their capability. So the skills that their team will bring, showing that they are able to do what the project demands, showing they have the capability, the supporting IT resources, and that's also in this part you should include the tenderer evaluation criteria, so showing them how you will mark each of these tenderers when they supply their bids. So that's what goes in this part. Và sau đó là đến các cái tài liệu khác, ví dụ như là cái đánh giá năng lực của nhà thầu về cái việc là năng lực liên quan đến BIM, năng lực về IT, hay là năng lực các cái nguồn lực khác mà nhà thầu cần phải chứng minh cho phía chủ đầu tư hoặc là ban quản lý dự án biết để có thể đánh giá, cũng như là những cái tiêu chí mà sẽ đánh giá để xem là các cái nhà thầu sẽ được chấm điểm như thế nào. And finally, all of these pieces of information that you require to go into your invitation to tender need to be put together in a agreed contract configuration. So you're including in there your requirements, the standards you're following, the contractual conditions, and also that all sits beneath the lead contracts that you're looking to establish with a commission party. Và tất cả những cái nội dung, các cái tài liệu đó thì cần phải được tích hợp vào, ví dụ như là những cái tiêu chuẩn, những cái quy trình chúng ta thiết lập ra, yêu cầu thông tin chúng ta thiết lập ra, thì nó sẽ được
tích hợp vào trong các cái thông tin về hợp đồng hay là các cái tài liệu khác của dự án. Okay. So key learning points from this stage. And so what this stage looks to deliver is showing you what the component parts are of an ITT and then how to create them. Basically, whether it's your information requirements, your standards, how to gather that reference information, whether it's or also looking into the contracts and how to put that together in the way that's led by a Vietnam BIM steering group methodology and aligning with the legal and technical framework of Vietnam. Thì một số cái điểm chính trong cái giai đoạn 2 mà chúng ta có thể thu nhận được khi mà tham dự vào cái buổi đào tạo đó, đó là biết được các cái thành phần chính của cái hồ sơ mời thầu, cũng như là làm sao để tạo ra cái yêu cầu thông tin, cũng như là tập hợp các cái hồ sơ dữ liệu đó, chia sẻ cái dữ liệu thông tin nền cho nhà thầu như thế nào, cũng như là cái nội dung là đưa các cái thông tin đó vào trong cái hợp đồng hoặc là phụ lục hợp đồng như thế nào. Additionally, some of the exercises that we've developed in this stage allow people to create some of these key documents as well, and provide access to some of the templates for the evaluation criteria, for example, and also templates for the employer's exchange information requirements and project standards. Thì một số cái bài tập mà được thiết kế ở trong chương trình học thì giúp những người tham gia có thể là tạo ra các cái gọi là bảng tiêu chí đánh giá lựa chọn nhà thầu, cũng như là một số cái sản phẩm, cái tài liệu khác. Okay, so that's stage 1 and 2, and so we've covered those two stages here. The rest of today we're going to start looking at module 2, which is, and the first stage of that, stage 3, the tender response. So we'll look at what the project manager needs to do during receiving the response back from the tenderers. So I'll hand over to Phil. Thì những cái nội dung mà trong cái phần 1 đấy thì đã gửi cho anh chị và các bạn qua email, có PDF, và trong cái thời gian sau thì ban tổ chức sẽ tổ chức là ghi lại cái phần đào tạo này để có thể chia sẻ video đến anh chị và các bạn sau. Sau đây thì Phil sẽ trình bày về cái phần 2 của cái đào tạo này. Thanks, Pete and Ben. So I think we've got Duke on the call as well, hopefully. He's going to translate the second part for me. Duke, you there? One moment. Yeah, I'm just gonna ask you to unmute me. Yeah, thank you for that. Great. So just a reminder to everyone that we've got Slido running, if I can find the right screen. Yeah, so just a reminder that we've got Slido running, and there's been a couple of questions in the Slido so far. So if you've got any more questions, yeah, just to post them on there. I think I've answered one of them so far, on what the difference is between the procurement process for a BIM project and a non-BIM project. So just pointing out that basically it should be the same broadly. So you could develop, the ISO can be applied to projects that aren't using sort of 3D modeling and BIM models, just as equally as it can be applied to sort of, yeah,
those type of projects. So you could write a set of information requirements for any project that's specifies all the deliverables at each stage and each milestone. Thì đây là một cái lời nhắc nhẹ cho các anh chị là mình vẫn còn cái slide ở đây, thì các anh chị có muốn post cái câu hỏi gì thì xin mời tham gia vào cái trong conversation này. Thì đầu tiên là một cái hỏi cũng khá thú vị về cái một các bạn không đưa tên ở đây, thì ghi là đều có sự khác nhau giữa cái quy trình giữa một cái dự án mà với BIM hoặc là và một cái dự án không có BIM. Thì Phil có trả lời là theo như cái quy trình ISO 19650 thì cái quy trình này có thể áp dụng cho cả dự án BIM và lẫn không BIM. Tại qua nó một cái quy trình về quản lý thông tin và nó sẽ thiết lập lên những yêu cầu về dự án, bất kể nó cái dữ liệu sau cùng là mô hình BIM hay là không, thì cũng đồng thời đó sẽ có những cái thiết lập cột mốc dự án cần đáp ứng và những cái cột mốc dự án mà chủ đầu tư cần phải nhận được phản hồi từ các bên tư vấn. Thì về cơ bản thì nó không có sự khác nhau. Okay, so I'll just get the slide deck back up. Okay. So this is the start of module 2. So we did that recap because we realized a lot of the people that are on the call haven't or didn't get an opportunity to participate in module 1. So we wanted to just give a bit of a short recap on this call. We will be doing sort of a full recording of module 1 that you can access online. So if you want the full detail of module 1, we'll upload that after in a couple of weeks' time to the website. Thì cái phần này Phil cũng nói giống như anh Bình vừa mới nói lúc nãy, thì do một số bạn ở đây thì không có tham dự cái đợt training cho phần 1, thì thành ra là hôm nay cũng nhân cơ hội này để tóm tắt lại một số ý chính của phần 1. Thì tất cả những gì thông tin chi tiết cụ thể của cái buổi training về phần 1 sẽ được record lại để sau đó post online cho tất cả mọi người có thể review lại được. Thì dự kiến là sẽ trong vòng 1 hoặc 2 tuần đó sẽ có cái video đó. Okay. So coming back to this slide, which we showed earlier, this is kind of the breakdown of the different modules aligned to the stages of the ISO. So with Pete's just done a recap of stage 1 and 2, and then I'm just going to talk about stage 3 for the rest of this meeting. But there's 2 more stages that we'll present and do sort of separate calls for, and they come together to form module 2. And what we're focusing on is the roles and responsibilities of the appointing party. And in this context, we've kind of aligned that to the role of some of the project management units and project management boards that are in EVN that kind of manage and run Vietnamese projects, and that's this top line. We appreciate that some people on this call are sort of more on the appointed party side or task teams, so they'd fall into sort of this blue and purpley color below here is designers or consultants and contractors. So we'll touch on some of those roles, but the main focus is the appointing party roles, so the client type role. Thì như các anh chị và các bạn đã thấy trên cái màn hình của mình là một cái quy trình của cái quy trình quản lý dự án, thông tin dự án. Thì nó cũng khá dài, bao gồm nhiều giai đoạn từ 1 đến 8. Thì ở module 1 á, là những cái buổi học lần trước training lần trước thì đã nói qua, và giai đoạn 1 và 2 tương ứng với cái giai đoạn 1 và 2 trong cái quy trình quản lý dự án. Thì buổi nay sẽ tập trung vào nói một chút về cái giai đoạn dự thầu. Thì sẽ có những cái buổi tiếp theo nữa sẽ trong cái một buổi riêng để nói về
quy trình 4 và 5 là giao thầu và huy động nhà thầu như thế nào. Thì ở giai đoạn giao thầu sẽ tập trung có thể nói về những cái vai trò của cái đơn vị ban quản lý dự án, đồng thời là sau đó sẽ triển khai về những cái đơn vị tư vấn chính và tư vấn phụ. Tại vì Phiêu nghĩ là ở đây các anh chị các bạn ở đây chắc là cũng nhiều phần lớn là từ đơn vị tư vấn, thì chắc là buổi nay sẽ không tập trung nhiều vào cái vai trò đó, mà là sẽ nói về cái quy trình dự thầu nhiều hơn. Yeah. Okay, so Yep. So stage 3, we're looking at the tender response stage. Thì giai đoạn 3 là nói về giai đoạn dự thầu. So I'll start with just running through the purpose of this stage and the sort of key actions of the different parties. Thì mình sẽ nói sơ về mục đích của giai đoạn và các hoạt động chính cho tất cả các bên. So coming back to this diagram that Pete showed earlier, so we're coming to the end of the procurement stage, and this phase is really looking at once the requirements documents have been issued in the tender or the request for proposal. This is the point at which consultants and contractors are responding to those requirements, and the client is ultimately selecting someone to undertake that particular contract. So whether it's a design phase or construction or something like that, they're evaluating their tender proposal and selecting the person to ultimately deliver the project. Thì ở giai đoạn kết thúc cái giai đoạn invitation, cái là mời thầu á, thì ở đây các người chủ đầu tư sẽ mong đợi các bên dự thầu sẽ phải trả lời và là đáp ứng những cái yêu cầu trong cái yêu cầu thông tin của cái bên chủ đầu tư. Thì cái giai đoạn này cũng khá quan trọng, thì nó sẽ đánh giá được cái năng lực của cái nhà thầu, liệu họ có đủ khả năng để thực hiện cái dự án không. Yeah. So the tender response, as I said, is a direct response to the exchange information requirements, which we covered off in module 1. It's a chance for the designers or contractors, the people that are going to try and undertake the project, to showcase their sort of BIM capability and competency to deliver the project against those requirements. And the way they do that is via a BIM execution plan. So there's a pre-appointment BIM execution plan, which is where the bidder would set out how they're going to deliver the BIM requirements. And for project managers, this basically enables them to assess different supply chain teams and compare their capability across sort of different bidding teams to ensure that they can select a team that's got the right competencies. And this could be either one bidder, or it could be a series of teams that have put proposals forward. So today we're going to cover methodologies on what's included in the execution plan, and then how to maybe go about evaluating it. Thì ở giai đoạn hồ sơ dự thầu này, thì đây là cái hồ sơ mà các bên dự thầu sẽ phản hồi trực tiếp đến đơn vị dự thầu, cụ thể là cái yêu cầu thông tin của chủ đầu tư và yêu cầu dự án. Thì các nhà thầu, tất cả các thầu sẽ có cơ hội tham dự, và để mà họ đạt được cái job á, thì họ phải thể hiện được cái năng lực của họ thông qua việc những cái kinh nghiệm của họ trong dự án BIM, và những cái năng lực của họ về IT, về phần mềm, vân các thứ. Thì về sau những slide sau mình sẽ nói cụ thể hơn. Và đồng thời nó cũng phải thực hiện ghi lại những cái kế hoạch thực hiện BIM như thế nào. Nó thiết lập một cái kế hoạch thực hiện BIM trong tiếng Anh gọi là Re-appointment BIM Execution Plan. Nó một cái hợp đồng, một tài liệu mà thể hiện chi tiết cái quy trình, rồi những cái thông tin, những cột mốc dự án để lắp
phản là mục đích là phản hồi lại những cái yêu cầu trong cái yêu cầu của chủ đầu tư, yêu cầu thông tin của chủ đầu tư. Thì tại sao nó là quan trọng với nhà thầu, chủ đầu tư của dự án? Thì tại vì nó cho phép tất cả các bên dự thầu đều có cơ hội có cơ hội cạnh tranh công bằng, thì miễn họ thấy được các năng lực của họ và ở một cái giá tốt nhất và cạnh tranh nhất, đồng thời có những cái chứng minh được cái năng lực của họ trong việc thực hiện cái gói thầu đó một cách triệt để và dứt khoát, và đồng thời đạt được cái deadline của mong muốn và những cái mục tiêu của dự án. Thì trong vai trò của người quản lý dự án thì họ sẽ dựa trên những cái tiêu chí nhất định để thẩm định cái năng lực của họ thông qua những cái hồ sơ dự thầu của các bên đưa ra. Okay, so the ISO sets out a number of activities that would be undertaken by the lead appointed party. So this, if you read the ISO document, it really focuses on tasks that are for the bidder on how they should go about creating the BIM execution plan and selecting their team to deliver the project requirements. So there's a number of tasks listed here for them to follow to develop their tender response. But what we're really interested in is the role of the appointing party. So that's what the rest of this training is focusing on. Thì nếu các bạn đã từng đọc qua ISO 19650 thì đây là tất cả những cái những cái bước cụ thể, gọi là những cái bước mà phải thực hiện trong cái giai đoạn mà thiết lập dự thầu này. Thì nó tập trung vào việc mà các bên dự thầu phải thiết lập cái bản kế hoạch thực hiện BIM chứ hợp đồng giao thầu để thể hiện được năng lực của họ. Và ở trong cái buổi hôm nay thì Phil sẽ tập trung vào vai trò của cái người chủ đầu tư như thế nào trong việc mà thiết lập trên cái hồ sơ dự thầu này. Okay, so the next couple of sections that we're going to cover. So we're going to talk through the contents of the BIM execution plan at the pre-appointment stage. Talk about some methodologies for evaluating it, and then just summarize with sort of the process of selecting a capable supplier. Thì hôm nay có 3 cái điểm chính sẽ tập trung vào, đó là đầu tiên là các nội dung của cái bản kế hoạch thực hiện dự án BIM trước hợp đồng giao thầu, và đồng thời là những cái tiêu chí và những cái quy trình để đánh giá cái kế hoạch thực hiện BIM đó, là phải đánh giá năng lực của nhà thầu, đồng thời là cuối cùng là chọn lựa nhà thầu dựa trên những tiêu chí nào. Yeah. And this bit is just a bit of a reminder that the BIM execution plan forms part of the wider tender response. So you might have multiple bid submissions from multiple teams, and I guess specifically for the BIM aspect and the response to the exchange information requirements is to look out for and require bidders to submit a BIM execution plan as part of their tender return. So this is just a pointer to look out for that, and make sure it's specified in your procurement documents. Thì cái hồ sơ gói thầu, cái hồ sơ mời thầu sẽ bao gồm nhiều cái tài liệu và nó đáp ứng được cái gọi là yêu cầu phản hồi trực tiếp về yêu cầu theo dõi thông tin của cái người chủ đầu tư. Thì cái gọi là bản hợp đồng thực hiện BIM, việc kế hoạch thực hiện BIM trước hợp đồng giao thầu chỉ là một phần trong đó. Nhưng mà hôm nay thì chắc là mình sẽ tại vì cái nó khá quan trọng, thì chắc là mình sẽ tập trung vào phần này. Okay, so now we're going to jump into our first quiz of this evening. So hopefully everyone's managed to get onto Slido and access it. Ben, I don't know if you need to make the quiz live for this section. Yeah, the section 3.1, correct? Yeah. So hopefully that's being made live now. So there's
I think there's a couple of questions to start with, just to, I guess, check in with everyone that they're sort of following along and make sure we haven't confused anyone so far. So we have 3 people participating the quiz. Okay. So hopefully this will update shortly. Nhờ anh chị và các bạn có thể vào để điền cái câu hỏi này giúp ạ. Mọi người có thể vào slido.com, mã là B421 để trả lời câu hỏi. Phil, I think that you can go to present mode. Present mode. Where's that? This one? No, the other one. Above that. Just above. The green one. Above. Yeah, yeah. Nice. Can I see results on this page? We're getting the results in. 12 people have responded so far, which is good. So right now people are still voting. So yep. Nhờ anh chị và các bạn có thể vào thêm để trả lời câu hỏi được không ạ? So after when I lock the poll, the poll, it will show the result on screen. Okay. So we'll leave it another minute or so, just for Yep. a few more people. Yep. 20 people. That's good. You can do it on your phone. You can just hold it up to the BR code. It should jump up. Mọi người hoàn toàn có thể là bật máy tính lên và chỉ cần sử dụng điện thoại, dùng điện thoại để vào Slido. Mọi người có thể điền thêm câu hỏi được không ạ? Điền thêm poll được không ạ? Mình nhìn cái câu hỏi từ tiếng Anh ra tiếng Việt được không? Anh Đức có thể dịch câu hỏi từ tiếng Anh sang tiếng Việt được không ạ? Ok. Thì ở đây là câu hỏi là cái mục đích của cái việc mà tài liệu thực hiện BIM, kế hoạch thực hiện bản kế hoạch thực hiện BIM mà trước hợp đồng trước giai đoạn mời thầu là gì? Thì có 3 câu trả lời ở đây, thì các anh chị các bạn có thể chọn. Đầu tiên đó là một tài liệu chung thôi để mô tả cái việc các bên dự thầu có làm cách nào, họ sử dụng BIM như thế nào. Thì câu trả lời thứ hai là một sự phản hồi trực tiếp đến cái yêu cầu trao đổi thông tin của bên chủ đầu tư, thì nó thể hiện là các bên dự thầu đều có đáp ứng được những cái yêu cầu về BIM của cái dự án hay không. Và cuối cùng là tôi không biết gì hết.
Done something. Yeah, apologies. I realised that this is in English only. Now people know the answer. Yeah. Okay. Well, I think 40 odd responses is pretty good. Let's cut it off at 50 maybe. Nice. That's good. Good. Oh, at least that's correct. So at least most people are following along. So that's good. So yeah, it is a direct response to the EIRs. Yeah. Okay. 67% số người trả lời đúng. Thì đó chính là cái câu phản, đó là cái sự phản hồi trực tiếp đến cái yêu cầu giao đổi thông tin của bên chủ đầu tư. Thì nó thể hiện năng lực BIM và cách thức thực hiện BIM như thế nào, năng lực của các bên dự thầu thế nào để và quy trình của họ như thế nào để đáp ứng được những cái yêu cầu đưa ra của bên chủ đầu tư. Okay, should we go to the second question? And then maybe if Duc translates it, we can get through it a bit quicker. Yeah, yeah. Thì đây là câu hỏi thứ hai, thì là ai sẽ chịu trách nhiệm trong việc thiết lập cái cái bản kế hoạch thực hiện BIM trước giai đoạn dự thầu. Thì từ trên xuống là đầu tiên là bên chủ đầu tư, tiếp theo là bên lead appointed party, là có thể dịch là bên tổng thầu. Tổng thầu họ có thể chỉ định những thầu phụ. Rồi appointed party là bên cái thầu chính, hoặc là có thể là những thầu phụ bên dưới đó nữa. Rồi honorable là tất cả những người trên đó đã điều cập phía trên. Và cuối cùng là không biết. It's going up a bit quicker this time, so that's good. Mm-hmm. $45 is a good amount. Should we stop it there? Okay, so half of people say it's the project owner. So for this one, it's actually the lead appointed party that's responsible for putting the execution plan together. The appointing party would review it and evaluate it, but yeah, it's the bidder or the person putting together the tender response who would write the BIM execution plan. Thì câu trả lời chính xác ở đây là cái người tổng thầu, là cái người trực tiếp dự thầu á, thì các đơn vị này họ sẽ phải thiết lập lên cái kế hoạch thực hiện BIM để mà chứng tỏ cái năng lực của họ. Còn về sau nữa thì những người cái tổng thầu này họ cũng có một cái quy trình chọn được nhà thầu phụ. Thì tất cả đó cũng là một phần của cái quy trình, gọi là ở giai đoạn mà mình đang nói ở đây là giai đoạn dự thầu. Thì đó tại vì cái buổi nói chuyện buổi mà training hôm nay chỉ tập trung vào cái mục nhỏ của nó thôi, thì nó sẽ còn những cái khác nữa. Đó là tổng hợp tất cả những cái tài liệu đó gom lại và phản hồi trực tiếp thể hiện trực tiếp qua cái kế hoạch thực hiện BIM, và phản hồi lại năng lực và quy trình, những cái đồng thời những cái kỹ thuật khác để có thể đáp ứng được những cái tiêu chí BIM đưa ra của bên chủ đầu tư. Okay.
So a few people on the leaderboard. Bin's got himself up there as well, which is good. Okay, so we'll jump back to the presentation. So thanks for taking part in that. So this next bit is around, I guess, the contents of the execution plan. So hopefully it will give people that weren't clear on who was producing it a bit of an idea of what goes in it, and what content should be provided. Thì tiếp theo ta sẽ nói cụ thể về những cái nội dung chi tiết của cái kế hoạch thực hiện BIM. Great. So as we've kind of already explained, the appointing party sets out in their EIR the kind of milestone deliverables for each work stage and the level of information need. So that would be like the detail in the model and the graphical detail and the information in the model and that kind of stuff. So that's what's broadly covered in module 1. And then, as we've just found out, the appointed party will basically look at those requirements and respond to that in the BIM execution plan. So they'll identify the key deliverables that are listed and look at the team that they've got to deliver that information on the project. Thì yêu cầu thông tin của dự án ở đây là những cái đưa ra của bên chủ đầu tư, hoặc là nếu mà chủ đầu tư nếu mà họ có năng lực thực hiện thì họ sẽ lựa chọn một cái bên tư vấn trung gian. Thì ở đây đưa trong ví dụ ở đây là ban quản lý dự án đó, họ sẽ đưa ra những cái cột mốc và cho việc đòi hỏi phải được cung cấp thông tin trong từng giai đoạn của cái dự án, và đồng thời là mức độ thông tin cần phải cung cấp là hai đã từ level of information mà mình hay nghe đó. Thì từ cái bên phía tổng thầu sẽ phải đưa ra những cái cột mốc chính xác, đó là cái ngày mà chính xác phải ở những ngày cụ thể để cho từng cái có là những ngày cụ thể để nộp bài của đâm ra là vậy. Thì đồng thời là phải xác định được những ai có năng lực trong nhóm để cung cấp những cái mức độ thông tin theo yêu cầu của bên chủ đầu tư hoặc là bên đơn vị quản lý dự án đưa ra. Okay, so this is an example of the contents sort of list that would go into a pre-appointment BIM execution plan. So this document is quite high level at tender stage. So it doesn't have all the detail on how the designer or contractor would go about executing BIM on the project, but it gives a high level overview of what kind of BIM uses they're going to apply on the project, what their delivery team looks like, and how they're going to sort of deliver the project information. So we'll cover off a few of these to explain in a bit more detail. But also at a national level, we're developing some templates that we'll share with everyone on the call, and it'll get uploaded to the website so that you've got a kind of starting point to help produce an execution plan in the future. Okay. Vậy đây là tất cả những cái mà ở những cái nội dung chính ở mức độ gọi là vĩ mô hoặc là mức độ cao. Thì về chi tiết thì mỗi cái từng cái một cái kế hoạch thực hiện dự án thì nó sẽ hơi khác nhau. Tại vì nếu các anh chị các bạn đã từng đọc qua những cái BIM execution plan thì có thể là nói là 10 dự án sẽ 10 dự án là hoàn toàn khác nhau. Nhưng mà nó sẽ có những cái nội dung chính yếu Dư đã thể hiện trên cái màn hình ở đây, thì bao gồm tóm tắt rồi sơ đồ tổ chức, giờ lý lịch nghề nghiệp của từng cái những cái key member, những cái người chủ chốt trong việc quản lý và thực hiện dự án, quản lý trao đổi thông tin, đồng thời là đưa ra những mục tiêu dự án, rồi mang tính trách nhiệm cụ thể, phân những cái hạ tầng kỹ thuật và những phần mềm này nọ để mà đáp ứng được yêu cầu trao đổi thông tin đó. Thì ở mức độ mà quốc gia thì ta field và bên
bên ban tổ chức thì cũng đã thiết lập lên những cái gọi là cái tài liệu mẫu để cho việc vận dụng ứng dụng rộng rãi hơn cho các đơn vị đơn vị tư vấn và đơn vị quản lý dự án. Thì có những cái bài tài liệu mẫu phải dựa trên gọi là dựa trên cái nền đó mình có thể phát triển cụ thể theo mục đích của từng dự án của mình. Okay, so for today, these are the bits that we're going to focus in on, and these are the kind of the key elements of the execution plan that the project manager who's evaluating it needs to look at and consider. So that will cover sort of the delivery team, and then the information delivery strategy and the standards, methods and procedures. Thì hôm nay mình sẽ đi lướt qua một số cái ý chính thôi, tại vì không có thời gian để nói hết. Thì cụ thể đây sẽ có nói về sơ đồ tổ chức, thiết lập sơ đồ tổ chức như thế nào của một đơn vị, của một bên thực hiện dự án, rồi những cái xíu lý lịch của từng cá nhân trong đó, đồng thời là cái information delivery strategy là những cái thông tin chiến lược, những chiến lược cung cấp thông tin để đáp ứng cho yêu cầu mà trao đổi thông tin mà chủ đầu tư hoặc là đơn vị quản lý dự án đưa ra, đồng thời là những cái ma trận trách nhiệm ở cấp cao. Còn ma trận trách nhiệm chi tiết thì về sau sẽ được phát triển thêm, và đồng thời là những cái tiêu chuẩn, những cái quy trình này nọ để thực hiện dự án. Okay, so the first bit is the delivery team. So within the execution plan, you'd expect to see an organization chart that shows the full sort of delivery team. So this might be formed of one design consultant or multiple design consultants, and you'd expect them to be split into either different task teams for packages of work or disciplines, or however the project's kind of set up. But you'd also expect to see some specific BIM roles and responsibilities. So things like a BIM manager or BIM coordinators or modelers would be referenced in the organization chart. And for those people, you'd want to see some CVs or resumes to demonstrate that they've got the capability to deliver the BIM requirements that have been specified on the project. Thì đây là cái bên trái, hình bên trái là cái sơ đồ tổ chức mà của bên thực hiện dự án. Thì cái đây là chẳng qua thì nó trích xuất, nó cũng tương ứng với sơ đồ tổ chức công ty thôi, thì nhưng mà nó tập trung vào về khía cạnh dự án hơn. Thì nó sẽ thể hiện hết tất cả những cái người viên vật chủ chốt trong việc thực hiện dự án, đồng thời nó nhấn mạnh vào những vị trí cốt yếu, như là ví dụ như cái người BIM launcher là ai, rồi ai sẽ phụ trách hỗ trợ cho họ, và cái project team, người thiết kế là ai, người gom thông tin để đẩy thông tin lên xuống này nọ là ai là người project director, vân vân. Đó thì tất cả những người đó phải được minh bạch và rõ ràng, tại vì nó phải những dự án BIM này thì mọi thứ phải rõ ràng để biết là ai là truy xuất cái gì, ai đang nhập cái gì, và đảm bảo thêm thông tin được chuyển đổi được dứt quán, và gọi là không bị bỏ sót này nọ. Và đồng thời nó đi kèm với đó là những cái CV lý lịch trích ngang chi tiết của từng cá nhân tương ứng trong cái sơ đồ tổ chức đó. Thì họ thể hiện tất cả những cái gọi là tên tuổi, rồi số năm kinh nghiệm làm gì trong lĩnh vực BIM, rồi những dự án đã thực hiện qua, vân vân. Okay. Yep. So the second bit is the information delivery strategy. So this bit's really looking at, has the project team or bid team understood the information requirements, and have they written into the execution plan a response on how they're going to deliver those requirements. So you might have in the EIR, you might have specified some specific BIM uses, like clash detection, or 4D modeling, or 5D cost estimation, that kind of thing. And what we really want to check at this point is, have
the bidders included for undertaking those activities to meet those requirements. And then similarly for the goals and objectives that have been set in the EIR, have they been included in the execution plan? And has the delivery team sort of said that they're gonna comply with that requirement on the project? Thì tiếp theo là về cái chiến lược cung cấp thông tin của các bên tổng thầu để đáp ứng những cái yêu cầu trong thông tin của bên chủ đầu tư và đơn vị quản lý dự án đưa ra. Thì đơn vị quản lý dự án sẽ phải xác định cái là trong cái yêu cầu quản lý thông tin đó. Cụ thể cái này trong cái buổi đầu tiên training đầu tiên đã nói sơ qua rồi, thì họ sẽ phải xác định những cái yêu cầu cụ thể như là cái mục đích sử dụng là gì, đều có dùng trong việc giải quyết xung đột giữa các bộ môn không, nếu dùng cho việc bốc dự toán không, hay là dùng cho việc quản lý về gọi là quy trình thi công hay không. Đó thì tất cả những cái đó được nêu rõ trong cái yêu cầu quản lý yêu cầu trao đổi thông tin của bên chủ đầu tư hoặc là ban quản lý dự án. Thì trong cái việc trong cái kế hoạch thực hiện dự án BIM BIM Execution Plan thì phải được thiết lập để phản hồi hết tất cả những cái yêu cầu trong cái yêu cầu trao đổi thông tin của các chủ đầu tư đưa ra. Thì cụ thể hơn nếu mình nói về chi tiết thì có thể là sẽ có những cái ràng buộc, như là trong cái thực hiện BIM họ sẽ phải ghi rõ ra cái mục này là phản hồi cho cái mục nào tương ứng trong cái yêu cầu trao đổi thông tin EIR của khách hàng. Có những cái nó có những cái mức độ yêu cầu tới chi tiết dạy cho trong việc thiết lập kế hoạch thực hiện BIM cho một số dự án cụ thể nào đó. Và điều này là cho cái nhà thầu những cái mục tiêu rõ ràng cụ thể, cái bên đơn vị dự thầu những mục tiêu cụ thể để họ thể xác định ngay từ lúc mà họ dựng cái hồ sơ mời thầu đó. Họ dựng được, họ biết là mục đích của chủ đầu tư là gì, họ đồng thời họ sẽ thiết lập lên những cái là dân lực, rồi những cái phương án, rồi đồng thời những cái cơ sở hạ tầng và phần mềm để đáp ứng được cái nguyên tắc trao đổi thông tin, yêu cầu trao đổi thông tin của bên chủ đầu tư. Cool. So one of the really key parts of the BIM execution plan at pre-appointment stage is the responsibility matrix. So what this does is describe how the bidder is intending to break down the models. So in this example, the models have been broken down into different disciplines, but it could also be packages of work or different buildings or different projects altogether. And then they've included the milestone date when that model will be shared. So there's a kind of breakdown of the models. There's a milestone date for every model and when it will be submitted, what work stage that aligns to. Oh, I jumped ahead. And then who in the project team is responsible for delivering it, much like the org chart. So this should relate to the organization chart that we talked about earlier. So this is one of the main things that a project manager would want to see in the execution plan. Thì cái tiếp theo là cái mang trận trách nhiệm cấp cao. Mang trận trách nhiệm cấp cao này nó thể hiện là cái kế hoạch, cái chiến lược mà chia mô hình ra mô hình thông tin của mình ra về thành những cái phần nhỏ hơn, và mỗi cái phần đó, ví dụ như là có thể là mô hình về ý tưởng hình khối, mô hình kiến trúc, mô hình kết cấu và mô hình điện. Thì mỗi cái mô hình kiểu đó ai sẽ chịu trách nhiệm thực hiện đó, và để đảm bảo là không có việc dẫm chân lên nhau. Ví dụ đơn cử một ví dụ mà Đức đã trải nghiệm qua thì có một dự án mà nếu mà ngay từ đầu mình không phân rõ trách nhiệm, ví dụ giữa bên đơn vị kiến trúc và đơn vị thiết kế nội thất, thì trong quá trình họ phát triển dự án đến một mức độ giai đoạn nào đó thì họ dẫm chân lên nhau. Ví dụ người nội thất đang nghĩ rằng cái cột này là
cột chẳng hạn là phải bên họ, nhưng mà cái kiến trúc ngược lại là đó là họ cái đó phải thuộc về bên họ. Thành ra trong quá trình giải quyết xung đột trong giai đoạn giải quyết xung đột á, thì những cái vấn đề đó nó cứ gọi là những cái cấu kiện nó cứ lặp đi lặp lại trong cái mô hình đó, thì nó sẽ gây ra những cái tổn thất và tốn thời gian mình phải sửa lại. Thì bằng việc xác định ngay từ cái ma chịu trách nhiệm ngay từ lúc đầu thì mình biết được ai sẽ chịu trách nhiệm những phần nào và những cái cột mốc thời gian cần cho việc phải là đợt để bàn giao cái mô hình đó cho bên chủ đầu tư. Và nó tương ứng với là những cái giai đoạn thiết kế nào trong cái giai đoạn thiết kế của mình. Cool. So the last bit, I guess, that we were going to run through was the standards, methods, and procedures. So from a project owner, project management board, so these may have been written into the information requirements. So a project owner specific naming standard or classification system or specific information exchange formats that are required by the project owner. So from a bidder perspective, you want to check that they've included this approach in their execution plan, or if they've proposed new or alternative standards, methods, procedures, so that you can, I guess, review the differences. So they might have proposed a change to the classification system for a specific purpose, or defined an internal sort of design review procedure. And the role of the project manager would be to just check that those standards still align with their requirements. Rồi tiếp theo một cái cũng rất là quan trọng trong cái việc thiết lập cái kế hoạch thực hiện BIM thì đó là tiêu chỉnh phương pháp và quy trình. Thì đó ở đây thì ngay từ bên phía ban quản lý dự án hoặc là bên chủ đầu tư cũng đã vốn dĩ họ sẽ có một cái những cái tiêu chuẩn thiết lập ở mức độ gọi là theo đơn tổ chức theo đơn vị công ty hoặc là theo tổ chức. Thì tất cả những cái đó thì bên đơn vị dựng thầu phải thể hiện là họ đáp ứng được những yêu cầu đó, thậm chí họ có thể đưa ra những đề xuất cải thiện, tại vì có những cái bên đơn vị mời thầu họ chấp nhận cái việc mà liệu họ đánh giá cao việc liệu các bên dự thầu có đưa ra những cái phương án hoặc là có những cái tool gì có thể cải thiện hoặc là có quy trình gì có thể cải thiện và gia tăng giá trị, gia tăng hiệu quả cho việc thực hiện dự án đó. Thì cái đơn vị dự thầu đó hoàn toàn có thể đề xuất ra những cái phương án đó để xem cho bên chủ đầu tư họ coi đại và nếu mà thỏa mãn được cái tiêu chí của họ thì họ sẽ phê duyệt. Take myself off mute. Yeah, so that's the main contents of the BIM execution plan. Like I said, we're developing some templates that we're going to share with industry to help people create these BIM execution plans. And this is just the pre-appointment one. So in stage 4, when we go into appointment phase, we'll talk about the additional detail required for the post-appointment BIM execution plan. Thì đây là cái kế hoạch thực hiện BIM ở giai đoạn là mới, cái là giai đoạn mà dự thầu. Thì nó thì ở khi mà cái dự án được cái này bên thầu được chỉ định rồi thì sẽ có một cái gọi là cái bản chi tiết về kế hoạch thực hiện BIM. Thì ở đó sẽ liệt kê ra cụ thể hơn và giải trình cụ thể hơn về những cái phương pháp và những cái cột mốc hoặc là những cái quy trình nào đó cụ thể mà để thực hiện BIM cái dự án BIM. Okay, so we'll just make our second quiz live, hopefully. See if Ben's on it. Yeah, he's already done it. So, could you translate that for? Dạ. Thì tiếp theo chúng ta sẽ làm một cái quiz nhỏ. Thì câu hỏi đặt ra là những cái nội dung chính trong cái kế hoạch thực hiện BIM
trước danh là một dự thảo là cái gì. Thì đầu tiên là cái từ trên xuống thì đầu tiên là một cái danh sách những cái phần mềm về BIM và những cái phiên bản của nó được sử dụng trong dự án. Tiếp theo là những cái cách tiếp cận BIM ở mức độ cao, bao gồm đưa ra những cái chi tiết sơ đồ tổ chức của cái team, và những cái đồng thời là những cái mục tiêu của dự án BIM cần đạt được. Và tiếp là song song với đó là những cái chiến lược thực hiện trao đổi phân bổ thông tin, như là cụ thể hơn là ma trận trách nhiệm. Và câu 3 đó là những cái chi tiết quy trình chi tiết, những cái quy trình và thủ tục chi tiết cho cái việc phối hợp giữa các bên thực hiện dự án, bao gồm những cái yêu cầu về cách dựng mô hình và việc giải quyết xung đột. Cuối cùng là tất cả những thứ là điều ở 1123 phía trên. Sau cùng là tôi không gõ. Thì để đọc lại thì đầu tiên là cái danh sách của những cái BIM, phần mềm BIM và những cái version, những cái phiên bản của nó sẽ được sử dụng trong dự án. Câu 2 là những cái cách tiếp cận BIM ở mức độ cao, bao gồm đề xuất ra những cái sơ đồ tổ chức, những cái mục tiêu của BIM và những cái chiến lược phân bổ thông tin, và cụ thể hơn là ma trận trách nhiệm. Thứ ba là những quy trình và thủ tục chi tiết cho cái phục vụ cho việc phối hợp của cái team, và những cái yêu cầu về dựng mô hình, những cái yêu cầu về giải quyết xung đột. Anh chị và các bạn có thể vào điền câu hỏi này để chúng ta xem, kiểm tra xem là chúng ta có nhớ những cái nội dung mà Phiêu vừa trình bày không ạ? Cool. Shall we have a look at the answers? Okay, so a lot of people supporting all of the above. So I guess this is one of those ones that's a bit, you could describe a BIM execution as covering all of the above, but at pre-appointment stage, I think what we're saying is it's the second answer, because we want to keep it quite high level for the owner to review, so they don't need as much detail at appointment stage, so it doesn't cost lots of money for bidders to write lengthy BIM execution plans. It's just an indication of how they'll apply BIM on the project, and who will be responsible for delivering it, so they can assess sort of their competency and capability. The execution plan that's developed after appointment, so after award of the contract, would include everything, like people have said. So it's not wrong, it's just the timing at which this would happen. Is there any instances that the appointing party also require, not in detail, but also they may also require to have some highlight of the procedure for collaboration, maybe? Potentially. I know a lot of people do write it in, like suppliers do tend to write more than they need to. Yeah, I think it depends on the appointing party side. Yeah. But the key things that need evaluating at bid stage are the delivery team competency, and then they're just the roles and responsibilities. So yeah, for us, or for me, I think that's all an owner would need at bid stage, and then after contract award, then you can add all the other detail. Thì cái câu trả lời đúng nhất ha, thì ở đây là cái câu số 2,
thì ở mức độ mình liệt kê ra những cái mức cách tiếp cận về BIM ở mức độ cao, và đề xuất ra những cái sơ đồ tổ chức, rồi cái mục tiêu của BIM, rồi những cái mà chịu trách nhiệm. Ở cái giai đoạn mà dự thầu này thì ở cái kế hoạch thực hiện BIM là thể hiện mức độ dự đó là vừa đủ cho việc đánh giá cái năng lực và sự gọi là sự đáp ứng của cái bên dự thầu để đáp ứng và thực hiện được cái dự án BIM. Còn tất nhiên phải có tùy vào cái bên đơn vị chủ đầu tư và bên quản lý dự án, thì tại vì mỗi người mỗi ý, mà có thể họ sẽ có cần các bên dự thầu tích hợp luôn những cái yêu cầu, có thể nó không mức độ chi tiết đâu, mà ở mức độ chung chung về những cái quy trình mà họ có thể sau này sẽ sử dụng đó. Thì vẫn có, thành ra là có nó với những bạn các anh chị các bạn trả lời câu on up audible thì cũng có thể là chưa không phải là sai lắm, nhưng mà ý Phil muốn nhấn mạnh ở đây là ở cái giai đoạn này thì tại vì BIM là mình thực hiện không có, mình hạn chế việc thực hiện hoặc là sản xuất ra những cái thông tin dư thừa và tốn công tốn sức này nọ. Thì ở cái mức độ ở cái giai đoạn này thì ở câu trả lời câu 2 là vừa đủ và hợp lý, nên là câu cuối cùng, trả lời cuối cùng sẽ là câu 2. Yep. Okay, should we go next question? Thanks. Sorry. Thì câu số 2 là ma trận trách nhiệm thì yêu cầu cho cái gì? Yêu cầu cho cái gì? Thì có 1, 2, 3, 4 ở đây. Thì câu 1 là câu trả lời số 1 là cung cấp những cái schedule, những cái gọi là gì ta? Những cái tiến độ, cái lịch chi tiết cho tất cả những cái sản phẩm mình tạo ra, deliverable là những sản phẩm ra được tạo ra cho dự án, và khi sau khi họ sẽ được ok. Ở đây là câu 1 là đưa ra những cái kế hoạch chi tiết, những cái lịch trình chi tiết cho việc tạo ra những cái sản phẩm mô hình. Những sản phẩm này có thể những sản phẩm mô hình, những cái sản phẩm về bản vẽ này nọ, tất cả những cái sản phẩm, thông tin sản phẩm mà mình sẽ tạo ra, và họ khi nào họ sẽ được, cái này hình như bị thiếu, khi nào họ sẽ được gửi cho bên chủ đầu tư. Câu thứ 2 sẽ là cung cấp những cái lịch trình ở mức độ cao, thể hiện vai trò và trách nhiệm của từng cái đơn vị thực hiện dự án, cho những cái cho việc thực hiện những cái BIM model và những cái sản phẩm của dự án. Câu số 3 là tất cả những cái phía trên. Just conscious of time, so should we? Yeah, sorry. Just want to get clarify, the because answers, I think, there's one person, yeah, just posting. So yeah, I mean, this is the correct answer. So there's another kind of document that's produced after appointment, which is the information delivery plan, or master information delivery plan, which would list out every deliverable in a detailed schedule. So that might be all the drawings and all the models and reports that are produced on the project, and when they'll be submitted. So that's what the top answer is referring to. I think at bid stage, it's just the higher level schedule like we showed earlier, that just shows general roles and responsibilities across the delivery team. And yeah,
who's going to look after different elements of the model or deliverables? Thì câu trả lời đúng ở đây là câu số 1 là tất cả những cái cung cấp những cái lịch trình chi tiết cho việc tạo ra và những cái mô hình thông tin sản phẩm, những sản phẩm mô hình thông tin, và đồng thời là khi nào họ được đệ trình lên cho bên chủ đầu tư hoặc là bên quản lý dự án. Okay, final question. Is the second correct? Not the first one? Yeah, second's correct. Yeah. Oh, sorry. I was really, I didn't get the first question. So thì đến chính các anh chị các bạn xíu thì nói câu trả lời số 2 là thể hiện cái lịch trình chi tiết cho việc thiết lập lên cái you can come back a little bit. Yeah, ở mức độ cái lịch trình hả? Lịch trình thể hiện cái vai trò trách nhiệm của mỗi cái đơn vị tư vấn. Cái này dịch sao vậy mình hơi đúng cũng ha. Tức là nó chỉ là một cái bảng, trong đó thì có các cái thông tin tổng quan về vai trò và trách nhiệm của mỗi một cái nhóm nhiệm vụ, ví dụ như là nhóm về kết cấu kiến trúc hay là cơ điện nước cho các cái thành phần của mô hình hoặc là các cái sản phẩm. Yeah, you can move on, Phil. Okay. So final question for today. Câu cuối cùng cho ngày hôm nay là tại sao những cái tiêu chuẩn, phương pháp và quy trình lại quan trọng. Thì câu 1 là nó thiết lập lên những cái cách chung để làm việc chung với nhau cho tất cả các đơn vị thực hiện dự án. Thứ hai là nó như là một cái hướng dẫn làm cách nào để và một cái tham chiếu, tài liệu tham chiếu để mà cho tất cả những bất kỳ thành viên dự án nào đó có trách nhiệm tạo lên và chia sẻ quản lý thông tin đó. Thứ ba là định nghĩa lên những cái quy trình chi tiết cho việc trao đổi thông tin và cho việc review cái thiết kế, xem lại cái thiết kế và việc thiết kế. Cuối cùng là bao gồm tất cả những cái trên. Thứ tư là bao gồm tất cả trên, là cuối cùng là không biết. Forty will do. Let's have a look. Yeah, that's right. So all of the above. Yeah, it's correct for this one. Câu tất cả bao gồm tất cả những cái trên là đúng. Good. Some people nailing it, so that's good. Okay, let's jump back to the slides. Okay, so this third part is just around an approach to evaluate the execution plan. It's really only an example of how this can be done, which we will include some guidance of in the execution plan template for project managers to have a look at. But yeah, this is just one approach. And yeah, I'm not 100% sure how this ties into the way that proposals are evaluated in Vietnam. So if it's totally off the mark, I apologize in advance. Thì tiếp theo là nói về những cái tiêu chí đánh giá hồ sơ dự thầu.
Thì đây sau đây sẽ nói về một trong ví dụ thôi để về những cái cách thức đánh giá. Một trong những cái cách thức đánh giá thì nó sẽ có những cái cách thức đánh giá khác nhau, và thì Phil thì không rõ là ở Việt Nam nó với mỗi bên ban quản lý dự án thì mình có những cách thức đánh giá thế nào, cụ thể như thế nào. Okay. Cool. What's happening there? Okay. So one of the things that we're looking at producing is a checklist to help project managers sort of go through the document. But really, these are some of the key things that project owners should look out for. So first thing around the completeness of the execution plan. So has it been sort of fully populated? Are there any like clear gaps in their understanding, or just missing sections of the BIM execution plan template? Compliance with the EIR. So I think we've already talked about this, but have the goals and objectives of the owner been reflected in the BIM execution plan? Are there any additional ones or ones that have been omitted? So are there any sort of specific exclusions or changes? Has the bidder actually provided that responsibility matrix in his response or in their response? And then the final thing around capability. So have BIM roles and responsibilities been assigned to the delivery team? And then do those individuals have the necessary experience to deliver the project? Thì đây là một cái checklist, danh sách kiểm tra, xem các bên dự thầu họ đã cung cấp đầy đủ cái tài liệu và là những cái thông tin như yêu cầu của cái hồ sơ mời dự thầu chưa. Thì nó đơn giản là chỉ là một những cái câu hỏi mà mình có cái bên chủ đầu tư hoặc là bên quản lý dự án có thể đánh stick và yes no. Nếu mà đáp ứng thì tất cả những cái tiêu chí đây thì họ coi như là cái hồ sơ đó là đủ tiêu chuẩn để được xem xét. Thì nó sẽ bao gồm như đơn cử như là xem là cái việc cái tài liệu nguyên tắc thực hiện kế hoạch thực hiện BIM đã được thực hiện chưa, thì nó có đưa ra những thông tin phù hợp, hoặc là có những cái câu hỏi nào mà bên chủ đầu tư và ban quản lý dự án phải trả lời hay không. Thì thứ hai là xem nó có tuân thủ những cái tài liệu yêu cầu trao đổi thông tin của chủ đầu tư đưa ra chưa. Thì những cái yêu cầu đó có khớp trong tài liệu chưa, có những cái loại trừ nào và thay đổi nào đề xuất của các bên dự thầu đối với cái tài liệu đó hay không. Thì bên dự thầu đã thực hiện đầy đủ các cung cấp cho một cái ma trường trách nhiệm nhiệm vụ cấp cao đầy đủ chưa. Rồi những cái vai trò cá nhân trong thì liệu họ có đủ kinh nghiệm và năng lực để thực hiện việc quản lý thông tin dự án hay không. Họ có đủ các bên dự thầu đã chỉ định cụ thể thành viên và vai trò của họ trong cái hồ sơ lập về cho bên chủ đầu tư và quản lý dự án chưa. Okay, and then this is one of the approaches that we've used in the past. So where we would grade the different sections of the execution plan and give them a score effectively. So this just simple sort of 1 to 4 rating is a methodology that we've used to evaluate execution plans. Thì đây là những cái thang điểm mà Phil đã từng sử dụng cho bên McDonald's đã sử dụng cho một trong những dự án của họ. Thì họ sẽ như các anh chị các bạn ở đây thấy thì nó sẽ có thang điểm từ 1 đến 4, thì tương ứng với đó là xem 1 thì tương ứng với là không tuân thủ, hoặc là tuân thủ nhưng mà cứ yếu, cứ ít. Rồi hoặc là có những cái điểm 2 tương ứng với là tuân thủ nhưng mà vẫn còn điểm yếu phụ sẽ có những cái điểm yếu phụ, đó là những cái rủi ro ít hơn.
mà có khả năng giảm thiểu trong quá trình thiết kế, một rủi ro ít hơn mà có khả năng giảm thiểu trong quá trình thiết kế chi tiết, hoặc là trong quá trình làm rõ thêm để đấu thầu. Okay. Rồi điểm 3. So, oh, sorry, go on. Yeah, just work through that quickly. Điểm 3, 4 tương ứng với những cái thang điểm cao hơn thì sẽ là tương ứng với mức độ tuân thủ cao hơn. So the key benefit of doing this, for if you've got more than one bid that you're evaluating, and they're all using the same BIM execution plan template, is that you can basically compare each other's the scores between different suppliers. So you get a comparative score for each supplier. Yeah, that just helps you compare. So ignore all these flashing colors. Thì mình sẽ thì bằng cách thiết lập thang điểm như vậy thì mình sẽ có thể so sánh một cách trực quan các năng lực giữa các bên dự thầu. So this is just an example output of doing that. So we'll include this kind of spreadsheet model. It's pretty simple in the templates, and then you can compare different suppliers, as I was saying, for each section of the BIM execution plan. Thì đây là một cái ví dụ thì tương ứng với việc đánh giá giữa bên dự thầu A và bên dự thầu B, mình có thể đưa ra được thang điểm, và dựa từ đó từ những cái thang điểm và trọng số của từng phần mà mình tin rằng nó quan trọng hay ít quan trọng hơn, thì mình sẽ đánh giá tổng số suy ra được tổng số điểm. Thì bên phải này là một cái sơ đồ trực quan để mình có thể dễ dàng đánh giá hơn. Okay. So the last bit is just really a summary of the process. Get rid of that animation. So this is kind of the ISO diagram that I showed at the start of this stage, kind of summarizing that you get, once the ITT has been issued, there's a number of activities for the design team to pull together their tender response, and they'd get information off other task teams or appointed parties that would contribute to the project, and that would feed in to developing the BIM execution plan. And then those responses are submitted to the client, go through an evaluation process, and effectively select your preferred supplier. I know obviously the BIM element is going to be one part of the selection decision. So there'd be a kind of weighted scoring, but yeah, that's kind of the approach that we take to getting to a point where you can select a BIM capable supplier. Okay. Thì cái đây có thể là một trong những slide cuối, thì nó chẳng qua là tổng hợp lại cái quy trình dựa trong cái ISO, quy trình mà từ lúc mà được mời thầu đến lúc dự thầu, thì nên cử như các bạn các anh chị các bạn thấy ở đây thì một quy trình từ mời thầu và đề cử cá nhân thực hiện chức năng cho đến việc thiết lập ra những kế hoạch thực hiện BIM trước đồng giao thầu, và cái bên tổng thầu sẽ phải đánh giá năng lực của các bên dự thầu để đảm bảo là những cái thông tin đó như là sơ đồ tổ chức này nọ, bản sơ lý lịch, năng lực cá nhân của từng người sẽ được lựa chọn và tích hợp vô trong cái kế hoạch thực hiện dự thầu, thực hiện BIM. Và sau đó mà bữa học hôm nay mình chưa nói qua là những kế hoạch huy động của nhóm và những cái bản ghi nhận rủi ro của nhóm cung cấp, tích hợp tất cả những tài liệu đó thì trong một cái hồ sơ dự thầu và nộp cho bên chủ đầu tư để họ xem xét đánh giá dựa trên những thang điểm này mình đã ví dụ minh họa ở slide trước. Thì và quyết định cuối cùng là từ bên chủ đầu tư, và họ sẽ lựa chọn nhà thầu trên tiêu chí đã đáp ứng hết tất cả những thang điểm của họ và có khả năng thực hiện dự án một cách triệt để và tất nhiên là giá cả hợp lý. Okay, so
that kind of covers off stage 3, the tender response stage. I haven't flicked over to Slido to see if there's any questions. We've got about 10 minutes left. Thì ta còn khoảng 10 phút thì chắc là xem các anh chị các bạn có câu hỏi gì thì xin vui lòng post lên Slido. Thì Phil sẽ cố gắng trả lời càng nhiều càng tốt. So these are some of the questions I think have been posted. Yes, a template for the BIM execution plan and guidance. We're in the process of developing those with BIM and the team. So hopefully we can publish those in the next few weeks. I hope. Yeah, you want to change state? Thì cái Yeah, câu yeah. cái câu đầu tiên về cái and also we put the answer in OneNote, Phil. If you have another screen, yeah. Okay. Thì Phil trả lời cái câu đầu tiên là những cái gọi là cái template, những cái biểu mẫu này nọ thì sẽ là đang được bên Mod McDonald và bên ban tổ chức, bên anh Bình rồi bên ban chỉ đạo BIM đang thực hiện. Thì dự kiến sẽ trong vòng 1 hoặc 2 tuần tới sẽ được ban hành. Chắc là post lên đâu anh Bình nhỉ? Lúc đấy sẽ có thông báo trên các cái phương tiện truyền thông ạ. Phil, I think that we should let people to be able to unmute themselves and then they can ask questions directly. Yeah. Sure. Yeah. Bây giờ là đến giai đoạn mà giao lưu câu hỏi thì mời anh chị và các bạn có thể là giao lưu câu hỏi để ban tổ chức có thể trao đổi với lại diễn giả. Ngoài ra thì có một số cái câu hỏi để anh chị các bạn có thể điền. Phil, we have 3 questions about demographic. Could you? Yeah. Where's that? This thing. Bây giờ ban tổ chức muốn hỏi anh chị và các bạn làm ơn trả lời giúp là các anh chị đang ở thành phố nào, ở Hà Nội, Đà Nẵng hay là thành phố Hồ Chí Minh? Good stuff. I think we should have make poll, not open text. Yeah, probably would have been easier. Who's in Germany? Wow. Oh. On holiday. Got stuck. Have we recorded all the attendees? Japan as well. Nice. Yeah, probably should have been a poll. So should we move on to next question? Yeah. Nhờ các anh chị trả lời giúp câu hỏi, tại vì là cái này cũng theo yêu cầu của chương trình đấy, để xem là chủ yếu các thành phần là như thế nào. Mình đề nghị các anh chị trả lời giúp ạ.
Chúng ta có thể thấy là đang có một cái tỷ lệ là nam rất là nhiều, đúng không ạ? Anh chị các bạn có thể trả lời thêm được không ạ? Và câu hỏi thứ ba của ban tổ chức đó là về nhóm tuổi ạ. Should we move on to age, Phil? Sure, yeah. I guess just so everyone's aware, so we're trying to capture this data for the GIP program. So it's one of the key sustainability goals that's part of the program, is to look at gender and social inclusion. So yeah, as part of the training, we just want to find out who's participating and what regions we're touching from the country, and then yeah, what's the mix of sort of ages and gender. Ngoài ra thì ban tổ chức có gửi một cái form ở trên cái phần chat đấy ạ. Thì kính đề nghị các anh chị và các bạn điền giúp nó như là một cái phiếu điểm danh để sau này sẽ liên quan đến chứng chỉ của cái khóa học này giữa ban chỉ đạo BIM và Đại sứ quán Anh. Thì nhờ các anh chị điền giúp vào cái form mà vừa gửi ở trong cái phần chat đấy ạ. I'm gonna show my screen real quick to talk about the assessment the evaluation form. Yeah. Nhờ anh chị và các bạn điền giúp cái file này để đóng góp cho chương trình ạ. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại phần hỏi đáp. So Phil, now we can go back to question and answer. Có anh chị nào muốn bật mic lên để trao đổi những cái câu hỏi với diễn giả của chương trình không ạ? Hi Phil. Hi. Thank you for your presentation. Appreciate your time. Actually, I posted my question on the Slido, but can you please back to the very last slide? Yes. This one? No, next one. Not this one. The one before, please. Yes, this one. So in case we have two tender submission which have the same total score, so I mean which criteria should be more important in this case? So I guess that would come into the bit where I said sort of BIM would form one part of the bid evaluation. So yes, obviously this focuses on the BIM bit, but I'm sure there's other aspects of a tender proposal from a bidder that would be scored or evaluated as well. Yep, and that would differentiate between a potential supplier. Okay. Yep, yeah. Clear. Thank you.
Is there anyone else that wants to raise a question? Có ai muốn đặt câu hỏi gì trực tiếp cho chương trình nữa không ạ? Mời anh chị và các bạn có thể là bật mic lên để chúng ta có thể giao lưu và đặt câu hỏi ạ. Như ở đây có anh Hoàng, anh cũng có câu hỏi là công ty tôi có nhu cầu đào tạo BIM cho cán bộ công nhân viên, thì ban chỉ đạo BIM có danh sách các cái trung tâm được công nhận hay không? Thì em cũng đã trả lời ở trên Slido trong cái phần reply. Thì đúng là có một số trung tâm cũng như là chuyên gia có dịch vụ đào tạo chủ yếu về công cụ BIM, nhưng mà cũng có đào tạo và hỗ trợ nhóm để làm một số cái dự án thí điểm. Thì anh vui lòng gửi email với thông tin chi tiết hơn về các cái nhu cầu đến contact a.bim.gov.vn, thì để có khi mà có thêm thông tin thì em có thể là kết nối với những chuyên gia nó dễ dàng hơn. Hello. Dạ. Hello, Phil. Hi. Good evening. Yeah. You speaking. Bình nghe anh hả? Dạ vâng, em nghe anh Hiếu ạ. Anh có câu hỏi như thế này, chắc anh nói luôn tiếng Anh hả? Dạ vâng ạ. Yeah, yes. I'm working for MPB3. Actually, normally we use the EPC contract with the template FIDIC from FIDIC. But when we use BIM for apply for FIDIC, we get difficulties because so far FIDIC have not yet issued the FIDIC with BIM. What can you advise for us to use this FIDIC with BIM? Thank you. Yeah. So one of the members of the BIM committee, Trung, has been looking at how to integrate BIM into the FIDIC contract. So there's a global working group at the moment that are helping to write some specific clauses to go into the FIDIC contract. But that's just the contractual side of it. You'd still, as a project, you'd still develop and write some project information requirements that go into the contract. So I think Pete showed a diagram which probably explains it a little bit better. Let me try and pull it up. Just try and find the right slide. So we kind of covered this in module 1 a little bit. Just flick through this. Where, so it's this diagram in the bottom right-hand corner. So the contract, as we've got there, would be FIDIC. The protocol, or the BIM particular conditions, that's the bit that this global working group is looking at the moment for FIDIC contracts. And then all the things that we've been talking about today, so the EIR, the information requirements, the project standards, methods, procedures, the responsibility matrix, all those things would be appended as part of the contract, including the BIM execution plan as well. So it's your normal sort of contract approach, but you'd have these additional things attached to it that relate to the BIM process. Does that make sense? Anh Hiếu ơi, có cần Thôi được rồi, anh cũng hiểu ý của ông.
Tất nhiên cái này nó chỉ dạng guideline một chút thì cái hướng thôi, chứ còn thực ra đi sâu vào trong đó thì nó cũng có nhiều cái rắc rối. Anh Đức ơi, anh Đức có thể dịch giúp cái câu hỏi và câu trả lời vừa rồi để mọi người cùng biết và trao đổi được không ạ? Thì cái câu hỏi của anh Hiếu là trong cái hợp đồng tổng thầu hiện giờ bên PG3 thì đang làm cái dự án theo hợp đồng tổng thầu, thì mà trong cái hợp đồng tổng thầu hiện đời thì không có những cái gọi là cái hạng Không BIM dùng trong đó. Đúng. Tức là mình Phải không dùng anh Hiếu? cái template, dùng cái contract của FIDIC ấy, thì cái phiên bản mới của FIDIC là hiện nay nó vẫn chưa áp dụng BIM vào trong đó. Thành ra là khi mà họ nói về cái BIM ấy, thì họ chỉ nói là cái này thì bạn cần phải có thêm một cái, tức là cái phiên bản mới nhất ấy, thì họ chỉ nói rằng là họ cần phải thêm một cái đội ngũ về tư vấn và đội ngũ chuyên gia về BIM để hỗ trợ cho chủ đầu tư, thế thôi. Thế thì anh muốn hỏi là ông ấy có cái advice hay là tư vấn thêm gì về cái vấn đề này không? Thì Vâng, mời anh Đức ạ. thì mình cũng muốn đọc lại cái đời của Phil vừa nói lúc nãy. Thì hiện giờ bên phía McDonald, Phil với lại bên ban chỉ đạo thì cũng đang là hợp tác với anh Chung để là làm cái là tại vì chuyên gia trong cái mấy hợp đồng về FIDIC thì cũng đang tìm cách tích hợp và họ hình như có một cái forum cũng đang bàn về những vấn đề là làm cách nào tích hợp những cái gọi là hạng mục BIM vô trong cái hợp đồng đó, hợp đồng mẫu trong đó. Thì nó là một cái quy trình chắc cũng thì hiện giờ chưa chắc là chưa có thông tin gì. Thì nếu mà có thông tin gì thì bên tổ chức và bên field sẽ đưa ra cho mọi người biết. Thì nó sẽ tích hợp với cả những cái thông tin mà như mình đã nói lúc nãy về cách thiết lập lên cái BP chẳng hạn. Đúng rồi, BP rồi cái phân cái dạng như kiểu cái matrix về role với cả responsibility đấy, tức là cái trách nhiệm với cả cái của cái chủ đầu tư với cả nhà thầu tư vấn, trong đấy là bây giờ nó rất khó khi mà đi sâu vào cái vấn đề BIM này. Hopefully that answered your question. But yeah, there are people using FIDIC contracts and delivering BIM on projects. We've had projects in the Middle East that use FIDIC quite a lot, and yeah, they're BIM projects as well. Is there any other questions? Because I appreciate we're going over time a little bit. So. Có ai có câu hỏi gì không ạ? Do lúc nãy bên ban tổ chức gửi nhầm cái link để sửa cái form, thế nên là chắc là đã có một số anh chị nào nhầm thì xóa mất cái form rồi. Mọi người làm ơn điền giúp cái email vào cái khung chat, sau đó bọn em sẽ gửi lại form sau. Xin lỗi anh chị các bạn. Có ai có câu hỏi nào nữa không ạ? Mọi người có thể bật mic lên để trao đổi và giao lưu ạ. Em cũng xin cung cấp thêm một cái thông tin nữa liên quan đến cái hợp đồng mà anh Hiếu vừa hỏi ấy. Thì trong cái chương trình hạ tầng toàn cầu thì bên phía Trung tâm Xây dựng số Anh Quốc và McDonald thì có sẽ triển khai áp dụng, gọi là gần như là thí điểm tại một cái dự án của EVN. Thì những cái nội dung như là xây dựng cái hồ sơ yêu cầu thông tin hay là đưa vào hợp đồng như thế nào thì sắp tới thì các bạn cũng sẽ làm việc trực tiếp trên cái dự án đó, và cái dự án đó thì cũng sẽ được công bố cái thông tin rộng rãi để mọi người có thể theo dõi và
và gần như là cũng học hỏi được từ cái dự án đó. Thì chắc là trong thời gian tới khi mà có các thông tin về cái giai đoạn 3 là cái giai đoạn thí điểm của cái chương trình hạ tầng toàn cầu giữa Anh và Việt Nam thì sẽ công bố rộng rãi hơn. Ân còn câu hỏi nào nữa không? Thấy giơ tay. Ân ơi. Dạ không anh ơi. Ok. Mời anh Châu ạ. Hi. Chào anh Bình. Em hỏi tiếng Anh luôn ha anh Bình ha? Đúng rồi. Yeah. Just a quick question. Do you have any advice or like tip for a non-Vietnamese lead party or appointed party when they coordinate the information in order to prepare the tender response for BIM project? So working on a Vietnamese project, but just they're based for like they're based non-Vietnamese, outside. yeah. Okay. But just to pull together a tender response, would they be working with a local consultant? Like local subcontractor, yeah. So the lead partner is non-Vietnamese, and they're gonna work with Vietnamese subcontractor for a Vietnamese-based project, BIM project. Is there any like tip or key point that they should note when they gathering the information for tender response? Yeah, so probably, let me go back to this diagram. And I need to sort out the animation. It's terrible. But I guess it's this bit here, which is around these sort of sub-consultant capability assessments. Yeah. So for the role that they're going to perform on the project, and I'm not quite sure in your case what that is. There are some standard approaches to like assessing capability, BIM capability. So BIM in the guidance document has got a capability assessment form, I think. Is that right, BIM? Yep, exactly. Yeah. That you could share with the Vietnamese supplier to get them, just to get some appreciation of what they're able to do in terms of BIM. And then you can factor that into your tender response. I think that's the main thing. So the other thing, so go on, sorry. Sorry, go on. All I was going to say was the other thing would be how you're going to collaborate as a team on the project. So thinking about what Pete was talking about around the common data environment and how you're going to sort of share model information across your project team, working internationally and trying to work that out up front is a good thing to do as well. Okay. Thanks. Okay. So, sorry, just a follow-up question. So basically the BIM will give a standard for both the, like a standard guideline for the lead party, non-Vietnamese lead party and the Vietnamese party, just based on that guideline to prepare the tender response? Yeah, or so the lead party can create their own standard as long as it's comply with the BIM standard? Yeah, so I guess the template that we're going to share for the BIM execution plan is a pretty standard international template that on the GIP program we're going to be applying to lots of countries. So I think the format and the contents of the execution plan, which is kind of where you capture the tender response, that I think can be used whether you're based in Vietnam or wherever you're based. So there'll be some guidance around that. I think, like you were saying, as long as it responds to the tender issued by the client, as long as it kind of covers off all the
requirements in this document, that's good as well. Okay. But we'll issue some guidance on, this BIM execution plan to Okay. help your project. Sure, thank you. Cool. Anything else? Có ai có câu hỏi gì nữa không ạ? Nếu mà so do you want to cover some of the question in Slido? Maybe 2 more questions because we've gone over time a little bit. Yeah, it's gonna be like midnight your time, isn't it? No, it's only 10:15. I'm joking. Okay. Let's pick a couple of these. Pete, jump in if you've got any that you've answered. There's a question around the benefits of BIM on projects, also proven benefits of BIM on projects. Yep. And how can you prove the benefits? And I guess the answer is it's not a simple answer, but BIM has been proven to provide quantitative benefits to organizations, their assets and their projects when it's been put into place properly and really embedded within all of an organization's projects and with the supply chain as well, fully embracing it. That does mean that the first couple of projects which organizations and projects choose to use BIM will be harder, but once processes are done once, those can be repeated again and utilized again on every single project, and that's where the benefits start to come to appear, because all the standardization and the elements you've developed can be reused over and over again. As the industry begins to embrace it more and more. I know that BIM is creating a tool to analyze these benefits that are being captured as well, which you can perhaps talk a bit about. Yeah, so the question come from Andrea Chung. Do you want to unmute and discuss more? And also, I should mention mention that there's a report published by CDBB recently about BIM report on evaluating tool maturity and benefit measurement. We didn't have time to quite look into detail, but in that report, they describe a lot of tools for evaluating maturity and benefit. Any others you want to pick up on, Pete? There's one asking about the CDE and it's not completely clear, but it's saying about describing the procedures and responsibilities. Who should, where do you state those responsibilities? And I guess the answer really is to put the responsibilities of each team, but also each key team member within the project's documentation, whether it's been stated by the client in the information requirements documents like the PIR or the EIR, or if they're not stated in there, they should be stated in the BIM execution plans by the supply team, who can state what the requirements that they're going to provide are going to be. Because sometimes if a client's not going to host Phil, there's a question about. Yep. There's a question about BIM capability. Is the BIM capability of subcontractor included in the overall BIM capability of the general contractor? Yeah, so ideally you would evaluate all those that have a role
in either creating or editing the information on the project. So if they were going to look at the BIM model and edit it during that stage, then you'd want to know that they have the right capability to do that. If it's just the lead contractor's role to update the BIM model as they go through construction, then the subcontractor wouldn't need much BIM capability. So it depends on the roles and responsibilities. I'd add it is the responsibility of the lead party to get to appoint the right people as subcontractors as well, and it's so it cascades down from client to lead to subcontractor, and should report back up. So I would like to finish the session with a question: BIM or not BIM? That is the question. Phil? Always use BIM. Yeah, always use BIM. Okay. Yeah. I wouldn't have a job if we didn't use BIM. I'd be sacked immediately if you guys don't use BIM. So I encourage everyone to use BIM. Okay, thank you. Yep. And in the UK, there's all suppliers are embracing BIM because of the efficiencies of it, and everyone's now behind it, so everyone's doing it. Good to know. Thank you. Mọi người những câu hỏi mà I'm just gonna show this question. Những câu hỏi mà mọi người đã đặt câu hỏi ở trên này thì ngay sau đây thì ban tổ chức sẽ cố gắng là gửi các cái câu trả lời ở trên này. Có một số câu hỏi thì đã có câu trả lời được post đến ở đây. Thì link Slido của sự kiện này nó sẽ active cho đến hết cuối tuần này, nên là kể cả sau sự kiện, nếu mà anh chị và các bạn nào mà còn câu hỏi thì là vui lòng cứ đặt câu hỏi ở trên Slido này. Chúng tôi sẽ chuyển đến các giảng viên để các giảng viên có thể trả lời, và video của sự kiện sẽ được upload lên cái trang của trang thông tin của ban chỉ đạo cũng như là trang e-learning để anh chị và các bạn có thể xem lại, và khi mà xem lại nếu còn câu hỏi nữa thì anh chị và các bạn vui lòng cứ đặt câu hỏi ở trên này hoặc là email về cho chúng tôi tại địa chỉ là contact@bim.gov.vn. Còn hiện tại thì cũng đã quá giờ rồi thì xin phép là buổi sự kiện đào tạo chúng ta thì có thể là kết thúc ở đây. Sau ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ gửi email về cái đường link đánh giá đến anh chị và các bạn, tại vì là hôm nay thì hiện tại thì cái form đấy nó đang bị lỗi nên là chưa gửi được. So Phil, you want to Phil and Pete, you want to say anything? Yeah, just thanks for everyone who's attended and stayed up late to join this presentation. It's really appreciated, and I hope you all found it useful. Yeah, thank you very much, and we'll let you know when the next stage is being delivered. It's next Thursday. Sorry, friend. Right. Exactly. Yeah. Great. Well, thank you guys. Thanks everyone. Yep. Cảm ơn anh chị và các bạn rất nhiều ạ.